Chiến tranh đã lùi vào quá khứ, nhưng có lẽ những dư âm của nó để lại vẫn vang vọng đến mãi tận bây giờ. Đó là những năm tháng oanh liệt, hào hùng, nơi có những tiếng hát át tiếng bom, có tinh thần tập thể chiến đấu quật cường, anh dũng. Nhưng nó cũng mang đến đầy dẫy những nỗi buồn, những mất mát, những tổn thương không gì có thể bù đắp được. Hướng đến kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, hôm nay, Thư viện Trường xin trân trọng giới thiệu đến quý độc giả cuốn tiểu thuyết Nỗi buồn chiến tranh của tác giả Bảo Ninh. Sách gồm 324 trang, do nhà xuất bản Trẻ ấn hành vào năm 2011. Nguyễn Bảo Ninh có tên thật là Hoàng Ấu Phương, sinh ngày 18 tháng 10 năm 1952 tại Nghệ An, là một trong những nhà văn tiêu biểu của văn học Việt Nam hiện đại. Với sự nghiệp sáng tác gắn liền với những trải nghiệm sâu sắc từ chiến tranh, Bảo Ninh đã để lại dấu ấn mạnh mẽ trong lòng độc giả qua nhiều tác phẩm. Tác phẩm nổi bật nhất của ông chính là Nỗi buồn chiến tranh, một tiểu thuyết không chỉ khắc họa lại những trận chiến khốc liệt mà còn đi sâu vào nỗi đau tâm hồn mà chiến tranh để lại. Khi trở thành nhà văn, Bảo Ninh đã có quãng thời gian tham gia chiến đấu từ năm 1969 đến năm 1975. Chính những trải nghiệm này đã tạo nên nền tảng cảm xúc sâu sắc cho ông trong việc viết về chiến tranh. Nỗi buồn chiến tranh ra mắt lần đầu năm 1987 với tên gọi Thân phận của tình yêu, đã mang lại cho ông giải thưởng Hội Nhà văn Việt Nam và được dịch sang nhiều ngôn ngữ. Đặc biệt, bản dịch tiếng Anh đã thu hút được sự quan tâm lớn của độc giả quốc tế và được coi là một trong những tiểu thuyết xúc động nhất về chiến tranh. Bảo Ninh không chỉ là một nhà văn mà còn là một người kể chuyện đầy cảm xúc, truyền tải chân thực những nỗi đau, mất mát mà chiến tranh để lại. Các tác phẩm của ông được chuyển ngữ sang 18 quốc gia và được đón nhận nồng nhiệt trên toàn thế giới. Nỗi buồn chiến tranh là một tác phẩm văn học nổi tiếng của Việt Nam, viết về cuộc chiến tranh Việt Nam từ góc nhìn của một người lính. Cuốn sách này được xuất bản lần đầu tiên vào năm 1991 và đã trở thành một trong những tác phẩm hàng đầu của văn học Việt Nam trong thế kỷ 20. Cuốn sách này kể về câu chuyện của nhân vật chính, Kiên, một người lính trẻ tuổi tham gia cuộc chiến tranh Việt Nam. Thông qua câu chuyện của Kiên, tác giả đã tái hiện lại những ký ức đau buồn của chiến tranh, về những mất mát và đau thương mà nó gây ra. Đồng thời, cuốn sách cũng thể hiện sự hy vọng và khát vọng về một tương lai hòa bình. Một trong những điểm nổi bật của Nỗi buồn chiến tranh là lối viết giản dị nhưng đầy cảm xúc của Bảo Ninh. Tác giả đã sử dụng ngôn ngữ đơn giản nhưng sâu sắc để tái hiện lại những ký ức của nhân vật chính. Cuốn sách này cũng có một cấu trúc phức tạp với nhiều tuyến truyện và nhân vật khác nhau. Nỗi buồn chiến tranh đã được đánh giá cao về giá trị văn học và lịch sử. Cuốn sách này đã giúp người đọc hiểu hơn về cuộc chiến tranh Việt Nam và về con người Việt Nam trong thời kỳ đó. Đồng thời, cuốn sách cũng đã giúp người đọc suy ngẫm về những hậu quả của chiến tranh và về tầm quan trọng của hòa bình. Từng câu văn đều toát ra vẻ tỉ mỉ, chỉnh chu nơi tác giả. Cách mà Bảo Ninh sử dụng nhiều câu mà trong đó chỉ có duy nhất một danh từ hay tính từ, càng tô điểm thêm sự cô đọng nhưng cực kỳ gợi cảm trong văn chương của ông. Nhưng đúng là không thể quên được gì hết, bởi vì đau buồn là một thể nguyên khối suốt cuộc đời, liền một mạch từ tuổi thơ ấu qua chiến tranh đến bây giờ. Và có lẽ để nhận lấy đau khổ mà người ta được sinh ra ở trên đời này, cũng vì đau khổ mà người ta phải sống, phải mưu cầu hạnh phúc, phải đến với tình yêu, với nghệ thuật, phải tận hưởng chịu đựng đến cuối cùng cuộc sống. Khi trang cuối của Nỗi buồn chiến tranh khép lại, một niềm tiếc nuối miên man sẽ là dư vị đọng lại trong tâm trí người đọc. Sự tương phản của thời bình ngày nay với cái khắc nghiệt của thời chiến, vốn được lấy từ chính những ký ức thật của nhà văn, sẽ tạo nên một trải nghiệm đọc có một không hai. Nỗi buồn chiến tranh là nỗi buồn ai cũng cần phải nhớ, nhất là những thế hệ trẻ của hôm nay, để biết, để hiểu về những ngày tháng cũ, thấm hết nỗi đau đớn và ám ảnh khôn cùng mà chiến tranh phi nghĩa để lại trên mảnh đất bé nhỏ. Về những con người đâu đó trong trang thơ của Nguyễn Khoa Điềm đã từng nhắc:
Họ đã sống và chết, giản dị và bình tâm. Không ai nhớ mặt, đặt tên, nhưng họ đã làm ra đất nước. Hãy thử mở trang sách ra, và rồi cũng như tôi, cũng sẽ hiểu được vì sao mà nỗi buồn chiến tranh lại được giới văn chương trong và ngoài nước đánh giá là cuốn tiểu thuyết xúc động nhất về chiến tranh Việt Nam. Cuốn sách chạm vào mấu số chung của nhân loại. Mời quý thầy cô giáo và các em học sinh tìm đọc cuốn sách tại thư viện trường.